Good morning, everyone. Okay. Last week we talked about the fact that practicing chant is to practice a combination of accruing blessings and increasing wisdom. Tuần vừa qua chúng ta nói rằng tu thiền là nó tương đương với là mình phải vừa tích tụ phước và phát triển cái trí huệ. Okay. It's a very very broad topic. Cái đó là cái đề mục nó rất là rộng. So we couldn't finish in a one session. Mình nói một buổi thì không có đủ. So do you have any questions? Có ai có thắc mắc gì không? Okay. Yes. Giờ đây con rõ thuộc về công đức như thế nào khác nhau. Question is, how do I accrue blessings, right? Không, mà chỉ gọi là phước về công đức. Phước và công đức khác nhau chỗ nào? Okay. Question is, what is the difference between blessings and merit and virtue? Okay. Difference between blessings and merit and virtue. Okay. Does anyone know? Có ai biết không? Okay. We talked about definition. Nói về cái định nghĩa. This should be something that my students, my loveful people should know how to answer this question. Người xuất gia phải biết trả lời những câu hỏi này. We need to first of all agree on the definition of these terms. Thứ nhất phải nói về cái định nghĩa của những cái chữ này dùng. Okay. So what is merit and virtue? Is a new term. Cái công đức là cái gì? Merit and virtue is two different components. Công đức nó có hai cái phần. Okay. Merit and virtue. Công và đức. All right? And to the simple answer to the question is, when you create merit and virtue, that's how your blessings are accrued. Cái vị mà tạo công đức á, thì cái vị tăng trưởng cái phước của quý vị. Okay. So blessings are results of creating merit and virtue. Thành cái phước á, là cái kết quả của cái sự tạo của công đức của quý vị. Alright. So what is merit and virtue? Công với đức là cái gì? Merit is the act of doing something that's beneficial to others. Okay. Công là mình làm một cái chuyện gì đó mà nó có lợi cho người khác. So far so good. You do something that benefits others. Actually, it takes your doing. Okay. Talking alone is not good enough. Nói cách khác là cái gì phải làm cái gì đó. Nói không có chưa đủ, phải làm. You have to physically do something. So for example, in the ancient times, in the xưa là sao? Người ta, the bodhisattvas, the great Chan bodhisattvas, or as the Chan bodhisattvas, đời xưa mấy vị Bồ Tát đó, they would appear in the world here, thế gian, and do something to benefit others. Họ làm cái chuyện, họ hiện vào cái thế giới này để họ làm cái công việc gì để tạo cái lợi cho người khác. That's part of their chant practice. Đời xưa Bồ Tát họ tu thiền như vậy đó. Okay? So for example, they would come and let's say, you hear a lot of these stories in the Chinese folklore.
nghe những cái về cái văn hóa người Tàu đó, người ta kể chuyện these people they manifest and they back then the roads are very there's no highways, the roads are very bad, so they would themselves fix the road. Thành thời xưa đường xá nó xấu, nó khó đi, xe cộ khó đi mà nguy hiểm. Thành mấy người đó họ tự động họ từ một thân một mình đó, đương thương độc mã mà sửa những cái đường. So they single-minded by themselves fix these roads without asking for any help, không có xin cầu cạnh ai hết. Okay, you see that? Or another person used to offer to carry people on their back because they have a hard time walking these roads. Người khác thì họ chọn là họ cõng những cái người khách hàng đi mà không có, mà tại vì người ta đi khó khăn, người ta đi không được. So for example, they charge them maybe 1 penny to carry you through that stretch of the road that's kind of dangerous, it's kind of hard to walk. Họ chẳng hạn như cái vùng đường xá mà nó khó đi đó, thì người ta cõng cái vị đi, hoặc là mà lấy bao nhiêu tiền hết đó. Okay, so that's creating merit. Bởi vậy cái này gọi là tạo công, lập công. So far so good. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. Different topic or same topic? Different topic? Yeah, different question. Another question? Sure. Ask. About silence and being in the quiet state of mind. Is there an objective to stay in that state for as long as you can? Quieting your mind? Yeah, both inside and out of meditation. Both inside and outside of meditation. Okay. Let me finish this and I address that question. The question is, when you quiet your mind, then when we do chant, we try and quiet our mind when we meditate. And also we advise you to try and quiet your mind after you finish meditation in your daily life. So what's the point? No, right? Is that the goal to stay in that state? Is that the goal to stay in that state? As long as you can, And so the question is that the goal is to quiet your mind whether you're sitting in meditation or when you living your normal life. Okay, all right, I address that. Okay. Thì cái câu hỏi là mình thiền á, là mình lắng cái tâm xuống, là mình lắng tâm trong lúc mình thiền, giống trong lúc mình xả thiền mình cũng lắng tâm luôn nữa, thì có phải là mục tiêu là phải như vậy là không? Okay. So going back to you create merit and virtue. Okay. So you create merit by doing something to benefit others. Là quý vị tạo lập công á, để làm lợi người khác. And so the more you can benefit others, the more blessings you generate. Is it clear? Nếu quý vị làm cái gì đó mà lợi càng nhiều người đó, thì cái phước quý vị nó càng nhiều hơn. Okay. So for example, all of us are conditioned to help your own families, our own family members. Okay. Chẳng hạn như chúng ta đó, ai cũng muốn làm lời cho gia đình mình, thân nhân của mình, right? You want to benefit your parents, you want to benefit your spouses, you want to benefit your children, your nieces, your brothers, sisters, and so forth. Okay, là mình muốn làm lời cho cha mẹ mình, cho con cái mình, cho anh em mình. Okay, and that's normal. Okay, so you create blessings by doing that. Mình giúp như vậy mà tạo phước. However, if with the same act, okay, nhưng nếu như cái vị cùng một cái việc làm đó, and yet you can benefit more people, cùng việc làm đó thôi, mà cái vị mà có thể tạo cái lời cho nhiều người hơn nữa, and naturally your blessings will be a lot bigger. Nên cái công đức cái vị tự động nó nhiều hơn. Okay, so if you have wisdom, then you want to create more blessings for yourself in the same act. Thì cái người có trí huệ đó,
Người ta là một cái việc làm thôi, người ta tạo nhiều cái lợi hơn cho người hơn, nhiều cái phước cho người khác. Yes or no? Okay, it's clear, right? So in Chan, in the way I teach my students, and thầy dạy học trò thầy ra sao? I said, you're supposed to create merit and virtue. That is how you accrue blessings. Thành chúng tôi dạy thiền, chúng tôi dạy học trò chúng tôi đó là phải nên lập công đức. And if you want to progress very quickly in Chan meditation, và nếu như quý vị muốn thành công về cái thiền, nó cần sớm nhiều. That includes quieting your mind. Cái tâm quý vị nó càng lắng thêm. Okay. The more advanced you become, the more quiet your mind becomes. Cái vị trình độ nó càng cao chừng nào thì tâm quý vị nó càng vắng lặng chừng đấy, and longer, okay, và lâu hơn nữa. So far so good. Okay, so if you should not stop at just creating merit virtue. Thành thầy dạy học trò thầy không phải chỉ ngừng lại chỗ ta lập công thôi. But I teach them to create great merit. Thầy học trò thầy là tạo đại công, lập đại công. If you will have your exercise discriminating mind, this is the time to discriminate. Quý vị mà có cái tâm mà quý vị chuyên môn phân biệt, nên phân biệt cái chỗ này. Okay. You create great merit, tạo đại công, lập đại công. If you create great merit, then you have greater blessings. Quý vị lập đại công thì có đại phước. Naturally, then you will progress in Chan, whether you like it or not. Quý vị lập đại công như vậy, quý vị sẽ tiến bộ khi mà tu thiền. Quý vị không cần phải lo gì hết. You don't need to worry about it. Whether I'm making progress or not. Đừng có lo là tôi có tiến bộ hay không. So far so good. Don't worry about where I am. Am I making progress? Đừng có nói là tôi đang ở chỗ nào, tôi tiến bộ hay không. Okay. You should be focusing on creating great merit. That's how you will get what you want. Progress towards where you want to be. Quý vị nên lập đại công. Nên lập đại công được như vậy thì quý vị sẽ đi vào cái hướng đúng hướng đó. So far so good. Yes, Tony. What are great merit? What are great merit? Đại công là gì? Great merit. Gee, I haven't done anything yet for a while, so any great merit? Đại công là gì? Can anyone think about what's a great merit? Cái example of great merit, có người nào nghĩ được một cái đại công là gì không? What's great merit? Helping the poor. What? Helping the poor. Oh, what? Helping the poor. Helping the poor. Giúp người nghèo. Okay, so you give $1 to the guy in the street corner, and I hope you go to my corner. I'm not that far from around here. Anyway, cho người nghèo. Yes, Brady. Bringing Chan to America. Đem thiền cho xứ Mỹ này. Okay. Great merit is great benefit. Benefit to a great number of people in a great way. Đại công là gì? Là mình giúp rất nhiều người một cách rất là sâu xa. How is that? You need to change your paradigm. Cái óc quý vị phải suy nghĩ, phải đổi lại. I know you're all conditioned to benefit yourself. Tất cả mọi người quý vị đi học cái cuộc sống quý vị là tự làm tư lợi cho mình, đúng không? You want to benefit yourself. This is what our education is about. Cái nền giáo dục của chúng ta chừng đó thôi. Our training is about những cái luyện tập của chúng ta chừng đó is to benefit oneself. Mình tạo cái lợi cho mình. Alright? So what I'm teaching you is about changing a frame of mind. Thành cái thiền mà thầy dạy cái vị này là đổi cái tâm đó đi. You benefit, you create. Instead of focusing on benefiting yourself, thay vì mình nghĩ tới đó, mình đi
cầu cái tư lợi đó. You should change your frame of mind and benefit more people before benefiting yourself. Anh thầy dạy cái vị là nên làm lợi cho người khác, cho rất nhiều người khác, trước khi làm lợi cho mình. If you have that frame of mind, eventually you'll be able to create great merit. Cái vị mà có cái tâm được như vậy thì từ từ cái vị sẽ có gặp cơ hội để mà tạo được cái đại công. It takes a frame of mind. That is, your frame of mind is to benefit others before you benefit yourself. Tâm cái vị phải đi ngược lại cái người phàm phu, là mình làm lợi cho người khác trước khi mình làm lợi cho mình. It starts with benefiting your own family before you benefit yourself. Bắt đầu bằng cách mà làm lợi cho gia đình mình trước khi mình làm lợi cho mình. Yes? You can do that. And then you expand it. Bắt đầu làm được như vậy, bắt đầu nới thêm ra. Now you benefit your neighborhood. Okay? Bắt đầu mình làm lợi cho cái cộng đồng của mình. Okay? You keep on expanding the range you benefit. Từ từ nó từng lấn ra. So your mindset should be about if you see that this benefits a lot of people, then you should participate in that. Từ từ quý vị sẽ đổi cái tâm quý vị, là mình thấy có lợi cho nhiều người, mình xăng tay vào, xăng áo lên mình đi làm. Instead of saying, that's too much work, I'm too tired. After a day's of work, I'm too tired. I need to go home and take care of myself. Nói sau một ngày làm việc, tôi mệt mỏi, tôi về nhà, tôi nghỉ ngơi để ngày mai tôi làm tiếp. It should be a balance, okay? That you sacrifice a bit of your time, your own personal time, to contribute to that effort. Thay vì mình về mình nghỉ đó, thì mình bỏ một tí, hy sinh một tí thì giờ của mình đi, cái sức khỏe mình đi, để mình làm lợi cho cái nhiều người hơn nữa. It takes a kind of mindset. Make sense? My channel is incremental. Cái phát triển cái vị dạy, thầy dạy cái vị là nó từng bước. Okay? It's gradual. I call it gradual channel. You have to start with that. Bắt đầu phải như vậy. You change your paradigm. You change your mindset. Phải đổi cái tâm của quý vị. If you can do that, your channel will improve. Quý vị tự động khi quý vị làm được như vậy, your mind will become more quiet and you will improve. Cái tâm quý vị sẽ lắng xuống khi quý vị thiền và quý vị sẽ tiến bộ. So far so good. And that happens whether you're sitting or whether you standing up or walking. Lúc đó cái tâm quý vị sẽ lắng trong lúc quý vị ngồi hoặc quý vị đứng hoặc quý vị đi làm chuyện khác. So far so good. So it takes a different kind of mindset. Thành ra quý vị hiểu những cái quan niệm, you understand these concepts in order to change your frame of mind. Những cái quan niệm này để giúp quý vị đổi cái óc của quý vị, cách suy nghĩ của quý vị. This is counter to the worldly thinking. Nó đi ngược lại cái cách suy nghĩ người thế gian. And it's only because if you're able to do that, you naturally will create greater benefits for yourself. That's why. Khi mà quý vị làm được như vậy thì tự động quý vị lập đại công như vậy thì quý vị đang làm đại lợi cho mình. Think about it. You create, if your mindset is only to benefit, to create greater benefits to help others before you worry about yourself. Cái tâm quý vị là mình làm lợi cho người khác mà không lo gì cái mình nữa đó. Okay? Naturally, you are benefiting, creating great benefits for yourself. Từ tự động quý vị đang tạo cái đại lợi cho mình. See that? It's a much more effective way to benefit yourself. Nói cách khác là như vậy làm cái tư lợi nó lớn hơn nhiều. The worldly thinking, you put yourself ahead of everyone. Okay, that's a small benefit. Nói cách khác là cái người thế gian ta nhìn làm lợi cho mình trước, thì cái đó là tiểu lợi.
Okay, because you only benefiting the small ego. Quý vị đang lập cái lời cho cái tiểu ngã của mình. Whereas if your mindset is benefit all others before you benefit yourself, ngược lại cái tâm quý vị là muốn làm lời cho người khác trước khi làm lời cho mình. Okay, thì cái đó quý vị đừng làm đại lợi cho cái đại ngã của quý vị. You're benefiting your great ego, your greater ego. You have two egos, quý vị. Ai cũng có hai cái bản ngã. The small ego, the big ego. Cái tiểu ngã với đại ngã. The worldly people, the worldly approach is only to benefit the self, the small ego. Cái người thế gian đó, pháp thế gian chỉ làm lợi cho cái tiểu ngã cái vị thôi. Okay, notice that. Notice all the other. That's why I want you to pay attention to the people who teach you meditation. Nên quý vị, thầy nói cái này để quý vị để ý tới lúc mà quý vị học cái pháp thiền chỗ khác. It is to benefit you, to benefit others. Khoa thường người ta dạy cái vị làm gì? Ta chú trọng dạy cái vị làm lời cho mình hoặc là làm lời cho người khác. Okay, that's a big difference between Chan meditation and the other meditation. Đó là sự cái khác biệt giữa cái thiền đại thừa và những cái thiền khác. In Chan meditation, we teach you to focus your mind, change your frame of mind on benefiting the others. Cái thiền chúng ta dạy cái vị thiền quy ngưỡng chúng ta làm giúp người khác, làm lời cho người khác. Forget about yourself. Okay? That's Chan. Cái đó là thiền. Quên cái bản ngã mình đi, làm lời cho người khác. I'm not saying you should give up yourself and give everything. I'm just saying change your paradigm. You're trying to benefit more and make a little bit more sacrifices. Okay, when you have the chance. Thầy không nói cái vị phải bỏ hết tất cả. Okay, mà thầy chỉ nói là cái vị đổi cái tâm cái vị là phải nới ra từ từ. You expand your mind to benefit more and more and more and more when you presented with the opportunity. Cái cơ hội nó tới, lời làm được người khác thì mình làm thêm tí. That's all we do. That's our mindset. Cái tâm nó như vậy. Alright? That is Chan right there. And when that happens again, I repeat, when that happens, your mind naturally becomes more quiet at all times. Lúc làm như vậy thì cái tâm quý vị tự động nó sẽ lắng xuống. Ngồi thiền hoặc là xả thiền đều lắng hết. So far so good. That's what creating merit, great merit is about. Lập đại công có nghĩa là như vậy. I'm glad you asked because I explained to my students for the last 3 years. You need to learn to create great merit. No one asked me exactly what. Để không ai thầy giảng về cái đại công này từ 3 năm rồi mà không ai nói hỏi thầy câu hỏi mà thông minh như vậy. Yes, sir. What about the teaching that the principle that you help yourself first before you help others? Sao là nói là cái đó nó có xung đột với cái là mình cái lời dạy thầy trước là nói lên tự lo mình trước khi mà lo người khác. Is there any inconsistency? Nó có sự xung đột hay là không? What do you think? Vicky? Master, I don't think there's any inconsistency. It's two different ways of helping. I think the helping to that develop merit is a kind of general helping outside of yourself. The other helping that I think the most CNJ is talking about is kind of a personal, spiritual sort of help. Anyone else? Yes, sir. Doesn't the Buddha say be a light unto the world because you're the light yourself? By helping yourself and improving yourself, making yourself a better person, and understanding his sutras and his teachings, you become a better person, regardless of what community you come into. Okay. Let me give you the answer. Thầy trả lời cho cái vị này. Okay.
I also taught my students, do not, you need to help yourself first before you can really help others. Nói là quý vị nên giúp mình trước để khi giúp người khác. It's meant to say don't meddle. Cái đó có nghĩa là đừng có can thiệp chuyện giang hồ. Okay, meaning that it's directed because, for example, we have certain practices. Chúng tôi có những cái pháp tu, especially tantric practices, chẳng hạn như cái pháp tu mật tông, called for two hands and eyes. Phương pháp mật tông là 42 thủ nhãn in our lineage. We actually can heal people, nhưng mà chúng tôi chữa bệnh được. That dharma here, there can heal sickness, chữa bệnh. Okay, chữa bệnh được. So, for example, you have problems, we can use that to heal you. Người ta có bệnh này, người ta dùng cái pháp để chữa cái bệnh đó được. For example, someone has a fever, người có bị sốt. You can use some tantras, some mantras to make the fever go away. Cái vị lúc người ta bị sốt, cái vị có thể tụng cái chú để mà người ta hết sốt. Okay. They have cancer, they bị bệnh ung thư. You can recite it to heal the cancer. Vì ung thư dùng cái thủ nhãn để chữa ung thư. That's what my master is able to do. Thầy tôi làm được như vậy. So far so good. Okay. And because of that dharma, our students are able to heal. Là vì cái pháp đó, học trò chúng tôi tu pháp đó, họ có thể chữa bệnh được. They may not be able to heal cancer. Họ chưa chữa bệnh ung thư được. Okay. But certainly they can heal fever. Nhưng mà họ có thể chữa cái sốt được. Okay. They can heal smaller illness. Những cái bệnh nhẹ nhẹ họ chữa được. Okay. So when we teach them that, thì khi chúng tôi dạy họ cái pháp đó, we teach them not to use it. Chúng tôi dạy pháp đó, nói là không được dùng. Because you practice these dharmas in order to benefit yourself. Nhiều cái pháp đó, chúng tôi dạy họ cái pháp đó để họ tu để làm tư lợi trước. Để heal their own fever. Họ tụng như họ chữa cái sốt của họ. They heal their own sickness. Họ chữa những cái bệnh của họ. But they're not supposed to use it to heal others. Họ không được xài cái pháp đó để chữa người khác. Because it's called meddling. Cái đó gọi là can thiệp chuyện người khác. And that causes problems. Can thiệp nhưng mà nó tạo những cái vấn đề. Okay. So it comes under the classic category of you work on yourself first before you help others. Cái đó gọi là mình lo dưới cái tại dạng là mình từ lợi mình trước khi mình làm lợi người khác. Mình không được làm lợi người khác. It's different from creating blessing. Cái đó creating from the general frame of mind that is you benefit others. Okay. But you don't meddle. Mình đừng có tạo cái can thiệp cái chuyện người khác. So far so good. It's very important because you keep on using your not yet accomplished, your unaccomplished skills to help others, you get in trouble. They will stop you in your practice. It creates a lot of problems. Cái vì những cái pháp như cái vị tu mà đi chữa bệnh người ta, especially in our world, especially monks and nuns, những cái người mà tăng ni đó, okay, they are so prone to healing people's sickness. Tăng ni chuyên chữa bệnh người khác. That's how they build temples. Họ xây chùa tại họ đi chữa bệnh người khác. Because all you can see is your illness. You come to us, you're ill, and you say, Master, I'm sick. Please help me heal my sickness. And that's why the monks and nuns are under pressure to help heal your sickness, so that you make offerings for them to build temples. Okay? Những người mà tới chùa, ta chuyên môn là đem cái bệnh tới chùa, xong rồi yêu cầu thầy với cô là chữa bệnh cho họ. Mấy thầy mấy cô bị áp lực
nên giúp quý vị chữa bệnh được quý vị là quý vị cúng dường cho mấy thầy mấy cô để xây chùa. That happens a lot. Okay, and when that happens, these monks and nuns, that's it. They cannot make progress anymore. Những cái người thầy họ làm như vậy, họ tiến bộ không được nữa. So there must be a balance. Okay, có sự thăng bằng ở trong. Okay. These monks, the average monk and nun only see their work as building temples. So buổi này mấy thầy mấy cô chỉ lo xây chùa không à. Okay. And instead of working on blessing and wisdom, thay vì tu phước huệ, đồng thời tu phước huệ, thức huệ song tu. They only build blessings. They only plant blessings. Họ chỉ trồng phước thôi. Họ không chịu trồng huệ, không chịu tu huệ. So they only create blessings. They don't create. They don't open the wisdom. I say that's a big problem in Buddhism. Phật giáo hiện như nó kẹt cho đó. All right. So the answer to the question is it's a different issue. It's if you are do the greater, your frame of mind is to benefit others before you benefit yourself. Now you would not meddle with others, people's problems. Cái tâm quý vị mà chỉ lo đại sự, lo lập cái đại công, thì quý vị sẽ tự động sẽ không đi chữa bệnh, thì không can thiệp người khác. Okay? So in a way, they actually are not contradictory. Nên quý vị hiểu được nó không có sự xung đột đâu. So far so good? Yes, Julie. If I'm not mistaken, meddling, what I understand is just meddling with like people's health, right? People's what? Health? Not just health. People's problems. Okay. Mình can thiệp những phải viên cái bệnh người ta không, mà những cái vấn đề người ta khác. But health is one big problem. You can see direct correlation when you try people to help people with the illness, you yourself become sick. Cái mà rất thông thường là quý vị giúp chữa bệnh người ta, là quý vị sẽ bị bệnh. No two ways about it. Let me repeat for you. I'll be blunt with you. We forbid our students to help heal others. Thầy nói một cách trắng trợn là thầy cấm học trò thầy chữa bệnh người khác. We're not allowed to heal others. Okay? Because when you heal others, you yourself become sick. Chúng tôi đã biết rất rõ ràng, khi mà giúp chữa bệnh người khác thì quý vị sẽ bị bệnh. No two ways about it. My master is a master at healing people. At the end of his life, he's sick, a very sick person. He died in great pain. Như sư phụ thầy đó, chuyên môn đi chữa bệnh người khác. Nên suốt đời khi mà chết, bệnh hoạn đầy hết. Mà rất là đau đớn. Okay? But he's a different kind of person. But he only manifests that to teach us a lesson. Thầy Ngài thể hiện cái sự kiện như vậy cho chúng ta hiểu là có cái hậu quả, the consequences. Alright? So avoid healing people. Thành chúng tôi tránh cái chuyện mà đi chữa bệnh người khác. We don't do that. Okay. So, for example, when you practice our hands and eyes, we practically heal ourselves in order to have the opportunity to progress further. Thành ra lúc mình tu thủ nhạn đó, chúng ta đang từ chữa bệnh lấy để chúng ta có thể có sức, có cơ hội để mà tiếp tục tu xa hơn nữa. That's what we do, not to get into trouble. Không phải để mà đi dùng cái pháp đâu để đi kiếm chuyện. So for example, my master's students who use the hands and eyes as monks and nuns, especially one who outside DRB, within my master's association, they know better. They don't do that. The people who left it, used it,
Ok, thành ra trong hệ thống ngài tiến hóa đó, thì trong hệ thống đó không ai dám xài đó. We all know too well. We don't heal people. Okay, it is so very hard to resist. Okay, you see, I remember one of my students in my Chan class. After Chan class, she said, "I have a headache." Thầy nhớ lúc mà dạy thiền, when I was just a novice 20 years ago, 20 năm trước á, thầy dạy thiền, thầy thấy học trò thầy sau khi ngồi thiền xong nói pháp xong, cô than cô nhức đầu. He's a very regular student of mine, very devout, rất là tin tưởng. Cuối tuần nào thứ ba thứ năm nào, I used to teach Chan classes at Tuesday and Thursday nights. Thứ ba thứ năm nào cũng tới học thiền với thầy hết đó. So it's one of my favorites. Okay, học trò thầy cưng đó, thầy thích lắm. And so one night she complained, I have this headache. Một tối cái sau thiền xong á, thức thiền xong cô than cô bị nhức đầu. I was immediately tempted to heal her. Okay, my first reaction is, of course I can heal her. Nếu như mình có thể chữa được cái bệnh nhức đầu, it's easy. I mean, let me take it back. I thought it would be easy. Okay, thì đối với thầy thì nghĩ đối với chúng tôi cái chuyện nhức đầu rất là dễ chữa. Okay, it's very easy for us, you know, just like that. But so I was thầy bắt đầu đắn đo cái này là không. Luckily for me, may sao, there's another student who's from Reiki. Is that Reiki? Is that the right pronunciation? You externalize? Reiki? Is it Reiki or Reiki? Reiki? Reiki. Is that right? Okay. Thành có một người học trò khác á, là từ cái dòng Reiki tới. She learned Reiki from a Japanese couple. Người học trò khác á, biết dùng Reiki, học Reiki từ một cái cặp vợ chồng người Nhật. Okay. And she got to the point where her teachers said, you better go learn someone else. This is all we got for you. Cái cô đó giỏi lắm, tới trình độ ngang ngửa ông thầy mình rồi. Thành ông thầy nói bây giờ kiếm cho khác mà học đi. Tôi không giúp cái vị cô được nữa đâu. Okay. So she went over and learned Chan. Qua đây học không phải chạy chuyện qua học thiền. She liked it. Cô thích học thiền. Okay. And so she said, oh, I can heal your headache. Heal your headache. Tôi chữa cái bệnh nhức đầu có được. So he said, oh yeah. So she said, sit down in the chair, ngồi ngay cái ghế. And she said, start going like this with the hands, with the hair. My student has long hair. So she was sitting on a chair like that, leaning back, and this girl would go like this on her head to the end of her hair. Thành cái bà kia dùng Reiki đó, là kéo vuốt từ cái đầu tóc cái cô chạy với cái tóc dài xuống, cô tóc dài. So she went like this for 45 minutes. Okay, everyone's watching. Ai cũng coi hết đó. Okay, after 45 minutes, she was sweating. 45 phút sau, mồ hôi nhễ nhại. Okay, and the girl said, wow, my headache is gone. Cô đứng dậy nói, oh, tôi hết nhức đầu rồi. And I said, wow, I'm so glad. Thầy mừng dễ sợ lắm. Because naturally I was tempted to help her because it's a natural temptation to be protective and to try to impress others. Lúc trẻ đương nhiên mình thấy người ta bệnh, người ta muốn giúp người ta, nhất là còn có một phần là nghĩ là mình muốn lòe nữa nè. Okay, it's a very commonplace, and so that's why these people they learn the Reiki, the Tai Chi and Qigong, and they cannot wait to help others with that. Bên người ta học Tai Chi, học Reiki, học Qigong, học chưa tới nơi tới chỗ, thành ra họ lập tức chạy ra mà lòe cái đó. Okay, including the yogas, including the people who came and healed my students and everything. I let them do it because once you start healing people, you are it. You cannot make progress anymore. Lý do chúng tôi cũng cho học trò chữa bệnh là tại vì một khi bắt đầu chữa bệnh, quý vị sẽ bị kẹt cứng, không thể nào tiến bộ được nữa. It's no way for you to progress anymore. That's it. That's why. That's the wisdom behind it. Okay? What about helping with healing people's minds? Because it seems like most people's problems it's even worse. are psychological.
It's even worse. But I mean, don't you want to teach them the ego construct and how to deconstruct their problems to tell them? You don't want to mess with them. The question is, what about healing not a physical illness, but what about a mental illness? I'm telling you, mental illness is much more dangerous than physical illness. Far more dangerous. Cái hỏi là chữa tâm bệnh thay vì thân bệnh thì phải nói cái tâm bệnh, cái tâm bệnh nó còn nguy hiểm hơn cái thân bệnh nhiều lắm. Mental illness is one level up from physical illness. It's much more dangerous. Cái tâm bệnh nó nguy hiểm hơn nhiều. Okay. All right. No two ways about it. You know, if you see people with mental illness, stay away. Nên gặp người bị tâm bệnh, né đi. Do not get, don't meddle. Né họ đi. If they're depressed, advise them to go see a, you know, some help, but do not try to meddle with them. Nhưng người ta bị tâm bệnh, cái vị khuyên người ta đi gặp bác sĩ này nọ, chứ còn cái vị đừng có đụng người ta. Do not meddle with them. It's very, very messy. Nó nguy hiểm dễ sợ. You're taking on something you cannot handle. Những cái chuyện đó quý vị làm đụng không nổi đâu. My master, thầy của thầy, he healed a lot of people with physical illness. Ông chữa ung thư, chữa đủ thứ bệnh đó, bá bệnh. He healed a lot of people physical illness. But a lot of his left home people are depressed. Mà học trò xuất gia của Ngài Tiên Hóa, rất nhiều người bị bệnh tâm bệnh, hoặc bệnh chán đời. He says, ông làm cái gì? He says, if you return to lay life, it will kill you. Ông chỉ nói là con trở về lại hoàng tục, nó sẽ giết con. That's all he helped them. Otherwise he did nothing. Không làm gì hết. It's very complicated. Nó rất là phức tạp. Nó phiền phức dễ sợ. Okay? And it takes a long time to deal with, to train them to get it. Mà tốn rất nhiều thời giờ, rất lâu để mà dạy họ cách mà chữa cái bệnh đó. It's very difficult. Okay? It can be done, but it's very, very difficult. Nó làm được nhưng mà rất là khó. It's not worth it. If you ask me personally, it's not worth it. Đối với thầy, là cực chẳng đã mới làm, nhưng không có làm đâu. I'm forced to do it, I do it, but otherwise I won't. None of my business. Cái chuyện của thầy. It's too complicated. Nó phức tạp quá này. Okay? Alright. So we talk about great merit. Mình nói về lập đại công. Okay? And then there's a part of merit and virtue. Phần cái gì là cái đức. Okay? Virtue. What is virtue? Đức là cái gì? Yes? Virtue is more like the inner quality of your character that you're not hidden from the outside, like your qualities of kindness or goodness that you develop, but it's not like an act of doing something to help others is visible, and the virtue is more the inner side of that. Yeah, that's what my teacher says. That's what the Chinese say. Well, how can we Americans explain it? Cái đó là his answer is that based on the Chinese teaching, based on the traditional teaching, virtue is something that's inside, it's invisible. Okay? Thì theo cái người Tàu dạy, người bên thiền, người Tàu trong quá khứ tôi dạy là cái đức là cái mà nó ở trong đó, không có thấy được. Thầy nói là mình đi xứ Mỹ mình thấy dạy theo xứ Mỹ. Can we explain in a way that Westerners understand? Để có thể giảng được một cách mà thời nay ta hiểu được. Yes, Vicky. That's right. I think virtue is like if you do good things or you help people, but you don't tell anybody about it. You help people, don't tell anybody about it. You're boring. Mình giúp người khác mình không nói gì hết đó. Sẽ giúp làm. Why bother helping others? Yes, sir. It's like your moral compass. Your moral compass. Cái đạo đức của mình. Okay, cái đúng cái sai của mình, cái phải trái của mình.
Anyone else? How can you explain virtue? Đức là cái gì? Yes. Sở cái tâm của mình. Your mind. What about it? Your mind can be screwy. Your mind can be, tâm cái kiểu lộn xộn. So what is it? It's just doing good. Hmm? Doing good. Doing good? But isn't that merit? Why do we need to have virtue? It's like he said, it's more of a quality of trait. Quality trait. What is it? Huh? What's virtue? Yes. Virtue is also you do something as well. Okay? But it's not visible. Merit, you do something that can be observed. Cái công á, mình làm á, người ta thấy được. Okay? You build a bridge. Xây cái cầu. Okay? You build an orphanage. You build a hospital. Quý vị xây cái mồ côi, viện mồ côi, hoặc là xây cái nhà thương. That is observable. Virtue is you help others, but it cannot be observed. Đức á, là mình giúp người khác mà nó không người ta thấy được. Yes, Chana. So doing charm could be an example of virtue? Doing charm could be an example. Yes, absolutely. We come to that in next lecture. It's too complicated to say, explain everything. It's the same thing. One is observable, one is not observable. Does it make sense to you? Nó giản dị như vậy đó. I don't know why the Chinese make it so, it is invisible. Come on, for Westerners, what's in it for me? You need to explain in a way that Brady says, makes sense. Yeah, that's right. Right? I mean, merit is you do something that benefit others, but actually it can be observed. Virtue, you also do the same thing, you benefit others, but it cannot be observed. Cái đức á, nó cũng giống như công vậy, mình làm giúp người ta như điều người ta thấy không được. So far so good? Yes. If someone's doing good and I'm observing him doing good, isn't that a virtuous person by him doing Well, it's virtuous. It's virtuous. Okay. Because usually when they benefit you, what you can observe is not everything. It's also the unobservable part, and that's the virtue. Mà khi mình làm cái gì còn lời người ta có hai cái phần thấy được, phần thấy không được. Alright? And the one you don't see is what Thắng just mentioned, is sometimes you take losses and people don't see it. Because people are more keen on observing gains than losses. Okay? Thành ra như hồi nãy ông Thắng nói, Đức á, mình chịu nhận cái thiệt thòi. Là vì vậy đó, tại vì khi mà cái vị chịu cái thiệt thòi, không ai biết cái chuyện đó hết. Mình mới gọi là Đức. See that? You benefit others, you take a loss, no one knows about it. That's called virtue, because it's unobservable. You still benefit others. Vẫn làm lời với người ta như thường, nhưng người ta thấy không được, mới gọi là Đức. Okay? So, to create blessing, nói tóm lại, tạo cái phước nó có hai phần, the two parts. One is that you do something that's observable, mình làm một phần mình thấy được. And there's also the part where you do benefit others, and then they don't know about it. Cái phần thứ gì, đức là mình làm lời người ta, cho người ta thấy không được. Okay? For example, ví dụ, when my master, khi Ngài Tịnh Hóa chữa bệnh cho người khác, when he helped people, heal people's illness, his body became sick. Giúp người ta, Ngài Tịnh Hóa giúp người ta chữa bệnh một cái, thân Ngài bệnh là bị
bình thêm. It's not observable. Cái đó không thấy được. Until the end, cuối cùng mới cho thấy ra. That is virtue right there. Đó là cái đức. No one knows about it. Không ai biết hết. Okay? And that is the spirit of helping. Cái đó là cái tinh thần mà giúp người ta. So merit and virtue, you help others, and ta nói về công đức, mình giúp, mình làm lợi cho lợi tha. You benefit others, okay, and expect not to be known. Tạo công đức là gì? Nó tóm lại cùng lúc là sao? Mình làm lợi cho người ta mà không hy vọng người ta biết. That's what creating merit and virtue is. It's not separate. It's one. Nó chỉ là một thôi. Is it clear? The Chinese separated. Người Tàu chia đôi ra, thầy chỉ thấy là một. I only see one. You benefit others, and yet you don't expect it to be known. Giúp người ta mà không cần biết người ta lại biết, không hy vọng người ta biết là không hy vọng người ta biết được. Okay? That's merit and virtue. Does it help? The first time we explained it to you that way, traditionally we explain it the Chinese way, because that's where we learn our trade from. Thông thường như tôi dạy cái vị là giảng nghĩa là công đức như vậy là hai phần, công với là đức, thì ra chỉ là một. Actually it's only one. It's not two, it's only one. Thiệt ra chỉ là một. Does it help? What is paramita? Paramita is that when you create merit and virtue to the perfection. When you perfect merit and virtue, chẳng ba la mật, công đức ba la mật. When you, let's say you create merit and virtue to the point of paramita, meaning you accomplished it. Lúc đó cái vị đã thành tựu nó rồi. Okay, meaning you perfected the way of doing it. Ba la mật là mình thành tựu nó rồi. You master it already. Cái vị thành ra là biết làm rồi. Okay, you become a master craftsman. Cái vị giống như cái vị đã trở thành điêu luyện rồi. So everything you do, every time you do great virtue become great merit and virtue. Lúc đó bất cứ cái vị làm gì nó thành đại công đức hết. You don't need to worry about small merit and virtue and big merit and virtue. Cái vị thành tựu rồi, cái vị cũng cần lo cái là tiểu công đức, là đại công đức. Tất cả cái vị làm đều là đại công đức. Everything you do becomes great merit and virtue. That's when you have the paramita of merit and virtue. Thầy có phải tương đương như cái lời thầy vừa nói là ví dụ như mình làm phước nhưng mà mình không có cần cái người đó biết, có phải là ba la mật không ạ? Not yet. The question is, you create blessings and you don't need others to know. Câu hỏi là mình làm phước mà không cần người ta biết, có phải là ba la mật chưa? Is it perfection? I said no, it's not. Chưa. In that case, is the paramita, trong hợp đó, ba la mật là gì? What is the paramita? We can explain a complicated life a little bit more for you. Nói một cách khiến quý vị nó càng hoang mang hơn nữa. Cái ba la mật, this is paramita. You create merit virtue, quý vị tạo công đức. Yet you don't see anyone creating merit virtue. Không thấy ai đang tạo công đức hết. Okay? You don't see anyone receiving it. Không thấy ai nhận cái công đức của mình hết. Okay? And you see nothing being created. Không thấy cái gì nó tạo ra hết. That's perfection. Đó là thành tựu. Does it mean anything to you? Có hiểu được không? It takes a while before you get there. I know you don't know what I'm talking about. Thầy cam đoan không ai hiểu đó. I know none of you understand it. I can look at all your face and yeah, you think you understand? No, you don't.
Quý vị đừng gật gù với thầy biết là không có ai trong phòng này hiểu nổi cái phần đấy. None of you understand, so I know that. Okay? Forget it, don't try to impress me. Đừng có gạt thầy. It's not possible you understand what I'm talking about. All we can do is tell you what it is, and you work towards it, and someday say, you got it. Okay? Chúng tôi chỉ dạy quý vị là cái gọi là cái lý tưởng như vậy thôi. Từ ngày nào đó quý vị đúng. We're going to show you the way. Cái quan trọng, Chan is about walking the path, walking the walk. Cái thiền là làm từng bước nó sẽ tới đó. Còn cái vị giảng cái vị không được. If you explain it to you right now, there's no way for you to understand it. Giảng cái vị hiểu không được. There's no way. It's not possible. It's impossible. Hasn't been done. Chưa bao giờ nó làm được như vậy. You have to be there for you to understand. Tới đó mới thấy được. Còn, alright? Không thể hiểu được, chỉ làm thôi. Okay? If people say, I got it, I understand what you mean. Có người nói thầy, con hiểu ý thầy nói. I say, oh my God, please. As soon as you open your mouth, say, I got it. Người mà nói, con hiểu ý thầy nói. That's it. You confuse like hell, and okay. Just make a donation. Hopeless. Mà cứ nói là con hiểu cái ý thầy rồi, cứ gật chụp. Ngày này thầy giảng hay. Today his lecture is so profound. Ngày này thầy giảng sao siêu ấy sợ. Please just create more merit and virtue. Thầy nói cứ lập thêm công đức đi con. Đừng có nói tầm bậy tầm bạ. Please stop BSing with me. Alright? It's walking the walk. Cái này là làm nhưng phải nói được, giảng không được. Okay, so this paramita she talked about is the ultimate perfection. Okay, cái ba la mật này về cái cô này câu hỏi đấy là cái sự thành tựu cái pháp tu này. Okay, and once you why is it important? Tại sao nó quan trọng? Once you got this paramita, everything you do is great merit and virtue. Every single thing. Lúc đó từng giây từng phút quý vị làm đều là đại công đức. Okay, isn't that cool? Now I don't worry about it. Quý vị phải lo. Should I buy a Porsche? Should I buy a Rolls Royce? Should I buy, even if you buy a Rolls Royce, it's still great merit and virtue. Isn't it wonderful? Lúc mà quý vị đó cái tới đó quý vị mình nên ở cái nhà lầu, hay là mình ở cái lâu đài, hay là mua chiếc xe Rolls Royce, Bentley. Quý vị làm cái gì nó cũng là đại công đức. Anything you do is great merit and virtue. It's fantastic. No. Nó tuyệt vời không thể tưởng. It's not describable to you. Yes. If somebody buy the car for the person who perfected it, it's also merit and virtue. Oh yeah, it's perfection. It's perfection. I think. Thầy nghĩ như vậy. Hasn't happened yet. It's got to happen before I can verify it. Người chọc thầy nói là bây giờ nếu mà con mua chiếc xe mà cúng cái người đã thành tựu bá la mật rồi, mình có đang tạo bá la mật thế này thì nghĩ là chắc như vậy. Nhưng đều con phải làm thử cái đó để qua từ thầy mới xác nhận được. Don't just talk. Đừng có nói, phải làm. Alright, can we stop here today and go to lunch? Ngừng lại đây, mời quý vị đi dùng trưa.